Mami, Yes. cho nha. Giờ đi nè, anh đi thằng bé. Cặp. Thì tặng thì chậm thế này. Ai mà nha mình. Con chú mami. Ui thật đồ luôn sẽ. Ô mami sáng nè. Giờ chưa con. Sao hết? Bới. Mấy con? Cha với. Nữa. Ngon lắm bây giờ ăn mà sao được? Cha cha cô. Cô ok. Cha cha cao. Cha cha chạy cha. Ok. Cô. Cha cha. Cơ chơi. Cô cha. Ok này. 35 tô thế bác à?
Ui, thôi rồi. À, rồi. Cạn đi nhé. Bơ. Vô cái nắp khó quá cơ. Mới ăn đấy. Mami, đi. Ăn nha con. Chết ăn. Ok, bạn nói thế. Mơ anh đi mới đi bữa kia rồi. Hôm này. Ồ, mami kia là có hôm. Đồ của mập chơi con. Ok, cho bạn xuống đi chơi. Đồ của mập chơi phật đó. Ơi. Hả? Đây cho chăm tôi thấy kìa. Cha, cô nghe nhỉ? Ăn tôi. Chả này khó đi chơi. Chả đi cho chơi. Bơ. Wow, ôi trời ơi. Lần từ ngon. Ôi trời ngon á. Mami canh. Thank you. Nè, ngày đó bị bậc kia, tại sao cái bậc kia? Mà, anh chạy thật đông ai? Nhằm chơi là chạy thật đông đông á. Thank you, mami. Con này. Chị ta sẽ ơi, đã thật đông con. Bơ. Bà nhầm này, Bớt. bà nhầm đây. Ý kìa. Đặt đâu nè? Nè, bậc kia nè. Cái ăn rồi. Được má còn. Bye. Hờ. Thôi má. Bơ. Đưa tí cho con á. Không con cá thằng. Ok, nhầm chở chưa? Ủa con thấy ôi chạy đi lòng ai em con này. Đã Bơ. đông chân trời. Bơ. Nó bỏ nó. Tôi chở kìa. Dầu. Ôi trời luôn ạ. Thôi ai muốn bông này. Bơ.